Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Mọi người biết không, đằng sau những cánh cửa đóng kín của các nhóm sùng bái tột độ là một thực tế thực sự đen tối và đáng sợ. Đó là nơi mà sức hút cá nhân được dùng như một loại vũ khí nhằm biến sự tận tâm thuần khiết nhất của con người thành những bi kịch không thể vãn hồi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách cơ chế tâm lý cực kỳ tinh vi của những kẻ thao túng ẩn danh dưới vỏ bọc cứu thế này. Chúng ta sẽ đi sâu vào tâm trí của họ để xem chính xác thì bằng cách nào họ có thể tước đoạt hoàn toàn ý chí tự do của một cá nhân, và đáng sợ hơn là dẫn dắt hàng ngàn người bước vào con đường tự hủy diệt. Xã hội của chúng ta thường hay mắc phải một lầm tưởng rất tai hại. Chúng ta cứ mặc định rằng, chắc chỉ những ai ngây thơ, thiếu học thức hay cả tin mới dễ sập bẫy các giáo phái. Sự kỳ thị này vô tình mang lại một cảm giác an toàn giả tạo, kiểu như khiến chúng ta tin rằng chuyện đó sẽ không bao giờ xảy ra với mình đâu. Nhưng thực ra, lầm tưởng này hoàn toàn sai lệch. Các tổ chức cực đoan không hề tập trung vào những người yếu kém về trí tuệ đâu. Ngược lại, họ rất hay nhắm vào những bộ óc ưu tú nhất. Thực tế lịch sử đã chứng minh điều này rất rõ ràng. Lấy Asim Shinrikyo làm ví dụ nhé. Tổ chức này đã chủ động nhắm đến và chiêu mộ cực kỳ thành công hàng loạt các nhà khoa học, bác sĩ, kỹ sư và những chuyên gia y tế hàng đầu. Những trí thức tinh hoa này hoàn toàn không hề bị mất trí hay điên rồ gì cả. Trái lại, họ chỉ đơn giản là những người đang phải gánh chịu áp lực khổng lồ từ cuộc sống, đang khao khát tìm kiếm một ý nghĩa sâu sắc hơn cho cuộc đời mình, ngoài những thành công vật chất, và những kẻ chiêu mộ thì lại quá rành rẽ việc khoét sâu vào khoảng trống tâm lý đó. Chính cái khao khát tìm kiếm mục đích này đã trở thành điểm yếu chí mạng để các thủ lĩnh khai thác. Hãy nhìn vào Jim Jones và thảm kịch Jonestown để thấy rõ điều này. Jones không hề xuất hiện và bảo mọi người tự sát ngay từ ngày đầu tiên. Không hề. Ông ta dệt ra một viễn cảnh không tưởng, tuyệt đẹp về một xã hội công bằng, không phân biệt chủng tộc, tràn ngập tình yêu thương. Nhưng để đổi lấy thiên đường đó, Jones từ từ yêu cầu những sự hy sinh. Từng chút một, ông ta buộc tín đồ từ bỏ tài sản, cắt đứt với gia đình và cuối cùng là vứt bỏ luôn bản sắc cá nhân để tuân theo một giáo điều tập thể chết chóc. Và cái giá phải trả cho sự tuân thủ tuyệt đối này thì sao? Không phải là sự giải thoát, mà là những sinh mạng bị tước đoạt một cách tàn nhẫn. Thử nghĩ đến hơn 900 con người nằm chết la liệt tại Jonestown, hay tiếng thét hoảng loạn trong vụ tấn công bằng khí thần kinh sarin trên tàu điện ngầm Tokyo mà xem. Đó không phải là tai nạn ngẫu nhiên, đó là hồi kết đã được tính toán cực kỳ tỉ mỉ của một quá trình thao túng kéo dài khi mà niềm tin mù quáng chính thức biến thành vũ khí giết người. Vậy thì, phần đầu tiên, hãy cùng vạch trần kẻ săn mồi. Để thực sự hiểu được nguồn gốc của những thảm kịch này, chúng ta bắt buộc phải đi thẳng vào tâm trí của những kẻ lãnh đạo đứng sau giật dây mọi chuyện. Những thủ lĩnh này không chỉ đơn giản là người có tài ăn nói hay sức hút bẩm sinh đâu. Để nhận diện bản chất thật của chúng, tâm lý học dùng một khuôn khổ có tên là Dark Triad. Đây hoàn toàn không phải là sức hút của một nhà lãnh đạo truyền cảm hứng thông thường, mà chính xác là chân dung tâm lý của một kẻ săn mồi. Khuôn khổ này giúp chúng ta vạch trần cách mà chúng dùng kỹ năng của mình như một công cụ để vắt kiệt những người xung quanh. Hồ sơ Dark Triad này được chia làm 3 phần cốt lõi rất rõ ràng. Thứ nhất là Narcissism, sự tự luyến tột độ khi kẻ thủ lĩnh thực sự tin rằng mình là đấng cứu thế không thể sai lầm. Thứ hai là Machiavellianism, sự xảo quyệt tàn nhẫn, luôn thao túng người khác như những quân cờ không hơn không kém. Và cuối cùng là Psychopathy, rối loạn nhân cách chống đối xã hội, thể hiện qua việc hoàn toàn vô cảm và vắng bóng lòng trắc ẩn. Mọi người thử hình dung xem, khi 3 đặc điểm độc hại này hòa quyện lại với nhau, chúng tạo ra thứ mà nhà phân tâm học Erich Fromm miêu tả một cách rùng rợn là ác kỷ ác tính. Lúc này, thủ lĩnh hoàn toàn mất đi khả năng nhìn nhận tín đồ như những con người sống động. Đối với chúng, con người bây giờ chỉ đơn thuần là công cụ, là những vật thể tồn tại duy nhất để phục vụ cho khao khát quyền lực không đáy của chính chúng mà thôi. Sang phần thứ hai, vũ khí tẩy não và kiểm soát. Hãy cùng xem cái hồ sơ tâm lý đáng sợ kia được dùng để xây dựng một hệ thống bẫy tâm lý nhằm nuốt trọn con mồi như thế nào nhé. Khuôn khổ kiểm soát tinh vi này đã được các chuyên gia, đặc biệt là Steven Hassan, đúc kết lại thành White Model. Đây không phải là lý thuyết suông, mà là một bản thiết kế cực kỳ chi tiết. Nó giải mã chính xác từng thủ thuật được sử dụng để tước đoạt quyền tự quyết của một người, biến họ thành một thực thể phục tùng vô thức. Nó hoạt động giống hệt như một chiếc lưới đang từ từ siết chặt vậy. Đầu tiên, chúng kiểm soát hành vi hàng ngày, ăn gì, mặc gì. Sau đó, luồng thông tin bị bóp nghẹt, không có bất kỳ thông tin trái chiều nào lọt được vào. Tiếp theo, suy nghĩ độc lập dần bị thay thế bằng giáo lý của nhóm. Và bước cuối cùng là kiểm soát cảm xúc, thường xuyên gieo rắc nỗi sợ hãi tột độ hoặc cảm giác tội lỗi. Khi chiếc lưới này khép lại, thực sự là không còn đường lui. Nhưng mọi người có biết điều đáng sợ nhất là gì không? Cái bẫy này hiếm khi bắt đầu bằng sự hà khắc. Nó mở màn bằng một chiến thuật vô cùng ngọt ngào có tên là love bombing hay dội bom tình yêu. Hãy nhớ lại những trí thức kiệt sức mà chúng ta đã nhắc đến ban đầu nhé. Khi họ đang trông chừng nhất, giáo phái xuất hiện, tắm họ trong sự quan tâm và tình cảm giả tạo khổng lồ.
Nó mang lại cảm giác an toàn tuyệt đối, khiến họ tưởng rằng cuối cùng mình đã tìm thấy chân lý. Lý trí phòng thủ lập tức bị vô hiệu hóa hoàn toàn. Và ngay khi con mồi đang say ngủ trong ảo mộng tình yêu đó, chúng bắt đầu nhồi sọ bằng một hệ tư tưởng chia rẽ, hoang tưởng tột độ gọi là us versus them. Chúng vẽ ra ranh giới tuyệt đối, chỉ có chúng ta là thuần khiết, là chân lý, còn toàn bộ thế giới bên ngoài, từ gia đình ruột thịt đến bạn bè, đều là bọn họ. Làm ma quỷ cần tránh xa, việc này cắt đứt mọi mỏ neo thực tế, khiến việc rời đi trở thành một nỗi kinh hoàng. Sau đó, để đập tan tận gốc rễ tư duy phản biện, chúng kích hoạt các chiến thuật kiểm soát thể chất khắc nghiệt. Đây là lúc sinh học chống lại chính con người. Bằng cách bắt ép lao động kiệt sức, tước đoạt giấc ngủ liên tục và bỏ đói, bộ não thực sự không còn đủ năng lượng để suy nghĩ độc lập nữa. Ở cái trạng thái cạn kiệt đến cùng cực này, sự tuân thủ vô điều kiện bỗng trở thành cách duy nhất để sinh tồn. Vậy, phần cuối cùng, chúng ta đi đến một sự thật khốc liệt. Kết cục bi thảm khi tín đồ chỉ được coi là những viên pin dùng một lần. Điều gì xảy ra khi quyền lực bị đe dọa? Sự sụp đổ không diễn ra sau một đêm, mà là một quá trình leo thang đầy hoang tưởng. Cứ nhìn lại dòng thời gian của Jonestown mà xem, từ một cộng đồng không tưởng đến việc dắt nhau vào tận rừng sâu Guyana để cô lập. Rồi thì sự hoang tưởng xuất hiện với lính canh vũ trang, những hình phạt tàn khốc, và đỉnh điểm là những đêm trắng, bắt mọi người diễn tập tự sát bằng độc dược nhiều lần, vắt kiệt sức chịu đựng, để dọn đường cho đêm thảm kịch thực sự. Để lừa những tín đồ có học thức chấp nhận chuyện tước đoạt mạng sống, những kẻ này phải viết lại từ điển ngôn ngữ. Chúng khoác lên tội ác một lớp áo ý thức hệ. Jim Jones thì gọi tự sát là tự sát cách mạng, nghe như một sự hy sinh vinh quang vậy. Còn Aum Sinikio thì dùng từ Pondria, thuyết phục mọi người rằng sát hại ai đó là một sự nhân đạo tâm linh để thanh tẩy linh hồn họ. Bằng cách vặn vẹo ngôn từ, la bàn đạo đức của nạn nhân bị phá hủy hoàn toàn. Thực tế tàn nhẫn này liên kết chặt chẽ với sự tự luyến ác kỷ mà chúng ta đã phân tích. Một khi tín đồ đã dâng hiến sạch sanh sanh tài sản, vắt kiệt sức lao động và mất luôn quyền tự chủ, họ không còn giá trị lợi dụng nữa. Trong mắt của một kẻ vô cảm, vứt bỏ một con người cạn kiệt sinh lực cũng chẳng khác nào vứt đi một viên pin AA đã hết điện. Một sự đào thải lạnh lùng, không hối tiếc. Và các phân tích tâm lý đã chỉ ra một kết luận thực sự rợn người. Khi cái tôi khổng lồ của thủ lĩnh đối diện với nguy cơ sụp đổ, tính cách Machiavellianism cực đoan của chúng bộc lộ dạng thức đáng sợ nhất. Chúng thà phá hủy mọi thứ, quét sạch toàn bộ những người đi theo mình, còn hơn là phải chịu sự nhục nhã của việc mất quyền lực hay phải đối diện với công lý. Hành trình vạch trần bóng tối của sự thao túng kết thúc ở đây, nhưng nó để lại một câu hỏi thực sự ám ảnh cho tất cả chúng ta. Nếu như chính cái nhu cầu sâu thẳm nhất, nguyên thủy nhất của con người là được kết nối, được thấu hiểu, lại có thể bị vũ khí hóa một cách tàn nhẫn và triệt để đến vậy, thì làm thế nào xã hội có thể thực sự bảo vệ những tâm trí dễ bị tổn thương nhất khỏi kẻ săn mồi ác kỷ tiếp theo? Một câu hỏi lớn mà có lẽ chúng ta sẽ còn phải suy ngẫm rất lâu.